Lại nếu nhóm unboxing tại nhóm mình unboxing cream blush hay nó cứ nhóm unboxing cho mùi năng powder blush quạt lụ lắng chênh đã cream blush hay nhóm tập ta mà unboxing powder blush anh ấy nhóm phía nhau mình phải nhóm tên đăng bì cho nó cái tao tụi món chua tên chua trường bên nâng bên nè class tên ba nè class tên ngặt bàn chẳng từ oh my god packaging có sẵn mềm tên nhỉ slim lửa đa dương mọi kìa chạy ok yeah พอ tại đây mình sẽ hiện ba cái đó thì ui nhưng đứa thà nó vì pigmented ខ្លាំងហ្មងចឹងខ្ញុំដាក់បន្តិចសិន ok oh my god អូយ pigmented មែនតានហ្មងណាគឺមិនខ្ញុំជ្រលក់តែបន្តិចហ្មងអូជ្រលដៃបដ ாய் ធ្វើម៉េចអូខេប៉ានេះបានអ្នកគ្នាអូយស្អាតមែនតើថាពណ៌នេះឡងស៊ីមួយមុខខ្ញុំហ្មងនេះ oh my god wait trust the process តទៀតតិចមកអូយចាំមកតិចចកាតិចថ្ងៃតិចមកតិចចេញហ៊ីទៅអូខេមានអីស្អាតតាអ្នកគ្នាគេ review បន្លោះអញ្ចឹងហើយអញ្ចឹងទៅគេដាក់រឿងហោះតិចហើយតែពេលផាន់មែនតើអ្នកគ្នាកុំផាន់អញ្ចឹងមានអារម្មណ៍ថាចង់ចេញហ៊ីតែស្អាតមែនតើខ្ញុំស្រឡាញ់ពណ៌នេះខ្លាំងអានេះដល់ស៊ីអ្នកគ្នារឿង review ស្អីទៅគេលក់ឡើងអស់ហើយតែនេះស្អាតខ្លាំង